Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin phép được chia sẻ kinh nghiệm cách thu hoạch bấm ngọn và sau đó là bón thêm phân cho hai loại rau gia vị, đó là húng thơm và húng xoăn, hai loại rau gia vị rất hay sử dụng trong những bữa ăn gia đình. Nhưng mà nhiều bạn không biết cách thu hoạch và bón thêm phân, rau sẽ lụi dần đi, không phát triển được. Sau đây là clip chi tiết hướng dẫn, mời các bạn xem và tham khảo. Hai loại rau gia vị này thì rất là dễ trồng thôi. Mời các bạn tham khảo thêm video clip ở trên kênh của mình. Video có tên là cách cấy cọng, húng thơm, húng lũi hay là còn gọi là húng xoăn. Thì cách cấy thế nào thì mời các bạn tham khảo video đó. Video này mình chỉ chia sẻ cách thu hoạch và bấm ngọn và sau đó là bón thêm phân cho cây húng xoăn và húng lũi. Như hai loại rau gia vị này chúng ta thu hoạch bằng cách bấm ngọn. Nhưng mà bấm ngọn là làm sao đúng cách để về sau cho cây rau phát triển một cách nhanh và tốt nhất thì mời các bạn chú ý những điều như sau. Khi thu hoạch cây rau gia vị, cho dù cây húng xoăn hay là cây húng thơm, ví dụ mình lấy ví dụ như là cây này chẳng hạn. Đây các bạn có thể thấy rất rõ ngọn chính của nó ở đây. Và những ngọn phụ ở nách nó ra đang rất là nhiều. Các bạn vạch ra cây nào của mình cũng thế. Đây các bạn có thể thấy ngọn nách rất là nhiều. Đấy ạ. Đấy, các ngọn nách rất là nhiều. Thì các bạn chú ý là khi mà cắt ngọn thu hoạch, các bạn cắt nhớ bớt lại ngọn nách. Ví dụ như mình đây, mình thu hoạch như thế này, mình cắt ở đây. Đấy ạ. Mình cắt cái ngọn chính mình thu hoạch đi, mình xuống mình sử dụng. Khi đó là các bạn có thể thấy là vẫn còn những cái ngọn nách này. Là khi mà ngọn chính đã bị cắt đi rồi thì những ngọn nách này sẽ phát triển sau bón rất là mạnh sau khi mình bón phân. Khi cắt ngọn chính đi, như ở đây, như ngọn này, mình có thể làm mẫu một lần nữa là cắt ngọn chính đi. Đấy, các bạn có thể thấy cắt ngọn chính đi thì các ngọn, các mầm ở nách ngọn chính này vẫn còn rất là nhiều. Đây mình có thể đếm qua đó là 4 ngọn. Thì khi mình bớt lại các ngọn ở nách và các mầm ở nách này, cây sẽ dồn hết dinh dưỡng. Cái cọng rau này nó sẽ dồn hết dinh dưỡng để nuôi những cái ngọn này. Đấy ạ. Và nó sẽ rất là chóng nhớn. Khi mà mình thu hoạch, mình cắt cụt quá, ví dụ như ở đây mình cắt xuống tận đây chẳng hạn. Đấy, mình cắt sâu quá, mình cắt xuống tận đây chẳng hạn. Đó, thế thì nó hết mắt để nó phát triển rồi. Đấy, các bạn có thể thấy cái cuống mình cắt rất là nhiều mầm và nhánh non. Khi các bạn mà cắt hết cả những cái mầm và nhánh non này đi thì cái cây nó sẽ không còn mắt để ra mầm và nhánh non nữa. Cái cây nó sẽ lụi dần đi và chết chứ không phát triển được. Nên khi thu hoạch các bạn nên chú ý là các bạn cắt và vớt lại những nhánh, những mầm non ở lách lá để bón thêm phân và thu hoạch sau này. Và tiếp theo cách thu hoạch bấm ngọn cây húng thơm này thì cũng như cây húng xoăn thôi. Và đây các bạn có thể thấy cái cọng húng thơm này của mình rất là nhiều nhánh non ở các lách lá đây. Nên các bạn có thể thấy rất rõ. Thì mình bấm ngọn mình thu hoạch thì cũng như húng xoăn thôi. Mình bấm đây và bớt lại các mầm non ở các lách lá đây. Đấy, thì về sau nó sẽ phát triển những cái mầm non này, những cái ngọn non này nó sẽ phát triển lên. Chứ mình không bấm sát quá. Ví dụ như ở đây mình bấm sát quá, mình cắt chẳng hạn, mình cắt sát xuống dưới gốc này chẳng hạn. Đó, thì cắt hết cả những cái nhánh non, mầm non ở các lách lá của nó. Thì về sau thì nó chả còn cái gì nó phát triển nữa, nó sẽ lụi
và sẽ chết dần. Các bạn chú ý là như thế. Khi thu hoạch mình chỉ bấm một đoạn thôi. Mình cũng có thể mình đây như cái ngọn này chẳng hạn, mình cũng có thể mình bấm cả vào mấy cái ngọn non này, nhưng mà dứt khoát mình phải bớt một vài lách lá ở dưới để cho phát triển về sau, chứ mình bấm cụt quá thì về sau nó không còn cái gì để nó phát triển nữa thì nó sẽ lụi dần đi và chết. Vừa rồi mình đã chia sẻ xong cách thu hoạch bấm ngọn đối với cây húng xoăn và cây húng thơm. Tiếp theo mình xin được chia sẻ cách bón phân cho cây húng xoăn và cây húng thơm sau khi thu hoạch. Như ở đây, như chậu hỗn hợp phân này của mình gồm có một phần phân chuồng, một phần đất ẩm, đất cũ đấy, và một phần cho chấu hun để mình bón, mình rắc cho cây húng thơm hoặc cây húng xoăn. Như ở đây mình sau khi thu hoạch mình có thể rắc thêm cho cây húng thơm hoặc cây húng xoăn. Các bạn cứ rắc trên này, rắc trên bề mặt đây. Đấy. Các bạn có thể rắc nhiều một chút cũng không sao, để phát triển về sau. Sau khi đã rắc xong thì các bạn xoa nhẹ trên ngọn cây để cho phân, đất và cho chấu rơi xuống gốc. Đấy, mình đã xoa và hỗn hợp phân đất đã rơi hết xuống đáy. Và đối với cây húng thơm mình cũng làm như thế, mình rắc hỗn hợp phân, đất và chấu hun lên trên bề mặt cây. Như ở đây mình làm mẫu cho các bạn, chứ mình chưa thu hoạch hết, mình cứ rắc mình làm mẫu cho các bạn thôi. Đấy, các bạn cứ rắc thoải mái. Rắc luôn lại cả bên này, rắc qua lại một lần nữa. Sau khi rắc hỗn hợp xong, hỗn hợp phân đất, chấu hun xong thì mình lại xoa lại qua cái ngọn cây này. Đó, xoa cho phân đất và rơi hết xuống. Đây, như ở cây thùng húng thơm này chẳng hạn, mình xoa nhẹ trên bề mặt cây để cho hỗn hợp phân đất rơi hết xuống. Sau đó là mình tưới nước, tưới qua. Đấy. Tưới qua để hỗn hợp phân đất rơi hết xuống dưới gốc cây, gốc rau, và để giữ ẩm cho cây rau phát triển tốt. Và cuối cùng, điều kiện cần vật đủ để trồng được hai loại rau thơm, húng xoăn và húng lũi này thì các bạn nên chọn chỗ nào nhiều nắng nhất. Hai loại rau thơm này rất là ưa nắng, nắng cả ngày cũng được, không sao. Và hai loại rau thơm này thì cực kỳ là dễ trồng khi đã lên rồi. Khi đã lên rồi thì hai loại rau thơm này cần rất là ít phân, ít đất thôi, dễ ăn nổi trên bề mặt chứ không ăn sâu xuống dưới đáy thùng. Nên khi trồng các bạn chỉ cho một chút đất thôi, sau về sau mình bón thêm là vừa, chứ mình không nên cho quá nhiều đất. Và các bạn lưu ý là hai loại rau thơm này thì không ưa nước, không chịu được ngập úng, nên các bạn chỉ tưới ẩm thôi, chứ không tưới quá sũng nước. Và làm thùng trồng thông thoáng, dễ thoát nước, chứ không được để ngập úng. Ngập úng cây này nó không chịu được úng là nó lụi luôn, nó thối là nó lụi dần, chết hết. Cuối cùng video chia sẻ cách thu hoạch bấm ngọn và bón thêm phân cho cây húng xoăn và cây húng lũi hoặc là húng thơm của mình đến đây xin phép được kết thúc. Các bạn có thắc mắc gì xin để lại bình luận ở dưới video, hoặc nhắn tin thẳng qua Facebook cho mình sẽ trả lời đầy đủ và dễ hiểu hơn. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi video.